Chất Mũi Ba, quang cảnh Chất Mũi Ba này các bạn ơi. Quang cảnh những người Chất Mũi Hai xong bây giờ chuyển qua Chất Mũi Ba. Chất Mũi Ba. Đông người, quá đông. Chất Mũi Ba. Chất Mũi Ba đông quá trời. Vui. kỷ niệm ngày Chất Mũi Ba, hiểu không? Kỷ niệm nhé, mình Chất Mũi Ba mình cũng kỷ niệm nhé, kỷ niệm bà con cô bác đi Chất Mũi Ba nè. Vui mà hết dịch rồi các bạn ơi. Chất Mũi Ba là kết thúc hết dịch.